word of puppet, the puppet. Trên hết các loại gỗ để làm con rối thường làm gỗ sung. Fig. Gỗ sung có cái điểm khô nhẹ, ít bị vỡ. Fig, F-I-G, fig wood. And with the characteristic of fig wood is dry quick and light. So it's more durable rather than the other kind of wood. That's why I choose this one. Sau khi tôi tạo hình xong nhân vật rồi, sau đó đến cưa tôi bổ lưng. First, I want to carve the shape of the puppet that I draw and I want. And then I cut it a half of the puppet. Oh. Sau đó moi rộng. I use this tool to empty the wood out in the back of the puppet, in the middle one. Moi rỗng ra thứ nhất để sau này tôi lắp các cái kỹ thuật. Thứ hai để cho nhẹ, thứ ba để nhanh khô. Three reasons for that. First one is make it lighter. Second is a dryer. And the third one is later one. I can assemble the techniques, the wire, the string. Oh, yes. Need to control the puppet from the back of the puppet. Sau đó xong rồi, tôi lắp cái lưng vào để khô, lấy cái rác mài nhẵn toàn bộ con rối. So I stick the back again back to the puppet and I seal it by the glue and I polish it and dry it. Tiếp tục tôi dùng cái loại sơn truyền thống lấy từ nhựa cái sơn ta. This one is a lacquer, black lacquer from the rubber tree that grow in Vietnam. First one. Thứ hai là cái đất phù sa sông Hồng vì đất này ít tạp chất. Second is a clay from the Red River Delta. Thứ ba là mùn cưa từ gỗ. Third one is the wood powder. So ba thứ tôi trộn vào với nhau. Three things. This we create the mixture, mix vào. all together. Viết vào chỗ sâu xiên sứt mẻ. I used to heal or to glue the cracked one or the like the cut after I cut. Sau đó để khô mài nhẵn. And dry it and polish it. Tiếp tục lại dùng đến sơn và đất hai loại. Next step, I use only lacquer and then clay mixed together. The next step after dry, after polish. Cũng trộn vào hai thứ, trộn vào với nhau. Together. Chào khán giả sao như Dạ, chào ạ. Mix together. Yeah. Sau đó tôi cũng quét lên toàn bộ con rối này để khô mài nhẵn. One more time, paint his whole puppet and then dry and then polish. Sau đó xong rồi, tiếp tục tôi dùng một loại sơn. The third step will be using only lacquer. Cũng quét lên toàn bộ con rối. Painting the whole puppet. Khô xong lại mài 3-4 lần như thế. And polish for about 4-5 times. Sau đó xong rồi. After that, tôi dùng cái bạc truyền thống này để trang trí. I use the foil. This is a traditional foil. Is it for F-O-I-L? Foil or silver paper? You're right. This one. To make a color for the puppet. First, you need to use that one to apply, to stick, to make it white color on the top of the lacquer after many time polish. Like this is after 3 or 4 or 5 times, and then the foil will be making a color, white Sau khi color. dán xong rồi tôi để khô đi. Tôi có cái loại sơn màu vàng truyền thống, quét lên cái bạc trắng ra được cái màu vàng truyền thống này. So I dry it. So the always every step is you need to dry and do and dry, wait. And then that is the step to make color for the puppet. I use the yellow color. So after the foil, apply with the silver color white and I paint the yellow color. Và khâu cuối cùng, sau đó tôi để khô đi. Dry. Tôi sơn những màu sơn còn lại, sau đó tôi vẽ mắt vẽ mồm là xong phần sơn. So I will paint the main color first, like this. I will paint with yellow color and then dry. So make sure it's two colors, not stick together. So I paint one at a time. Yellow first, dry, and then blue, dry, or green and red, dry. The last step to make sure I dry the eyes. So that is the last step for decorate face. Khâu cuối cùng là tôi lắp các cái kỹ thuật vào. Last step, as you can see, to control the puppet, we need the steel or the metal or the wood, and with the string that make the puppet moving left Hello, and right. xin chào, xin chào, xin chào. With the two string here,
connect with the Nói thì rất đơn giản nhưng mà làm không đó. yeah. Alien. He said that talking that is easy. Some very simple step. Dry, do it again, dry, do it again. But it's very complicated. By the time it dry, how long it dry, very careful when you paint the Rồi, color. bây giờ cháu bảo các ai hỏi gì thì tôi trả lời. So if you have any question, you're welcome. Dan? Why add the clay to the lacquer? What does that do? Why is add the clay to the lacquer? Ông Dan ông hỏi tại sao chú phải trộn giữa cái phù sa này với cái cái không với cái này cái gì nhỉ chú? Sơn. Tại sao lại phải là cái phù sa này, nó có tác dụng gì hoặc là nó có cái đặc Bởi điểm vì gì ạ? nếu như mà sơn không thì nó không có cái độ bít được. Đây là họ cái này là có hàng nghìn năm nay rồi, hơn nghìn năm nay, mấy nghìn năm nay rồi. Những cái truyền thống này chúng tôi làm đây theo cái truyền thống. Theo tôi nghĩ là những cái sơn cái đất các cụ đã tìm ra một cách để cho có thể sơn nó nhanh khô mà nó sẽ giữ được độ bền. Yeah. Thank you for the question because that one is my thought, my assumption as well. What I learned, the recipe and mixture is all passed from my father. But I think the way they put the clay in the lacquer is for fill in the gap of the wood and it dry. And also when we live nearby the Red River, they think my grandfather and father get that clay to stick all the hole of the wood because the wood is not smooth. They have a hole, so that is a clay to fill in. Yeah, cảm ơn chú. Next question. Yeah. What's the oldest puppet he has here? What is the oldest puppet he has here? Cái nào là cái cũ nhất, lâu đời nhất ở Đấy, đây? con đấy, trăm năm. You see on the first shell or on the top shell, like over 100 years old, and that's one after many times under performance that now only for display and it cannot perform anymore. So that is the oldest. Those in the first shelf here, that will be the They're oldest. retired. They're retired. Yeah. Thank you, Alex. This is a retired puppet. Next question. Ai hỏi gì nữa? Any question? Carol? How long would he expect this puppet he's just made? How long would you expect that? Mấy ngày sau à? How long is the puppet will expect to last? Yes. Những cái con rối này thì khoảng bao nhiêu tuổi đời ạ? Nếu mà tôi làm xong cái trưng bày trên kệ này thì mấy trăm năm. Nhưng mà đưa xuống biểu diễn ngày nào cũng biểu diễn, nước nó ngấm mà bột 3 tháng là phải thay. If it's just made up and displayed there, it can last for 100 years. So it can stay forever. But then because of crack, when we do performance, so it lasts for about 3 months. Oh, not very long. Yeah, so they have returned the life for 3 months. He calculates 3 months if we do performance every day. Okay. Yep. Yeah. How long would it take him to make a whole puppet? How long Bao nhiêu it ngày take sau him rồi? to make one puppet? Bao nhiêu lâu 4 ạ? ngày. 4 days. Biểu diễn được. 4 days, the basic one, depend on the weather also, because under the sun. But 4 days to make one puppet to be able to perform. How frequently does he do a performance? How frequency? Frequently. He How often? do the How often? performance. How often? Chú thường biểu diễn thường xuyên như nào ạ? Bao nhiêu lần một tuần hay một tháng Đây như rồi, nào nhưng ạ? nói bốc phét thì sẽ Auntie là chính. Dạ. Còn ra thì một số công ty nữa. Chủ yếu là ưu tiên cho Nhưng mà Auntie đầu công ty tiên. các làng là những cái trường học các thứ cũng có mà đúng Có. không? Dạ. Sao thế như nào? Nghĩa là đi đến các trường À, biểu có. diễn cho các cháu. Có, tôi đến các trường học, thì đến các thôn, các vùng, đi các tỉnh. Dạ. Đi ra nước ngoài. Yeah. It very much depends on the season. So before that we do it like twice a year, like I shared with you before. But nowadays that would be very famous, and I also keep the thought want to share the water puppet for other place, even other country. So if they invite me to other village, if they don't have the water puppet, we come to go. So like after take, we can have many, like 3 or 4 a week sometimes, or 3 or 4 every 2 weeks. So the frequency of the time for performance it's getting more often than in his generation. It's like it's special for OAT.
in the program we have a water puppet. So when he know him very famous and we go to his house and find out and talk with him that we can organize the time to invite the traveler. So for example, like this month, every 2 days we have one departure. So that means the frequency of the January, February is more often rather than in the summertime. Yeah. Thank you, Dan. Besides old audiences, Yeah. who would the other audiences be? Like, would he perform at a school for a special program or festivals and that type of thing? Chắc nhắc lại câu ạ, tại vì lúc nãy con nói là ngoài công ty ra thì chú cũng có đi biểu diễn ở các trường, ông cũng có biểu diễn ở các trường rồi các tỉnh khác, hoặc là chú đến các nhà người khác hay là đến chỗ đến đình ạ, đến nhà người ta hay là đến đình hay đến Có, tôi trước đây tôi đến cả nhà người ta biểu diễn. Sinh nhật con người ta mời tôi đến. The other audience could be students from school, especially in the city. They invite us with the mobile stage that to show fun and design the electric devices for the student in the school. The other is we come to someone's house if they have a birthday party. Oh. So that is something new marketing that we do for the audience nowadays. Because before that we don't have a birthday, but now they have a birthday event. Bố lại hỏi. How large is the portable water container? Is it the same size as this or smaller? How large is the portable? Cái trên kia là cái cỡ chuẩn của sân khấu di động hay là nhỏ hơn hay là lớn hơn? Bình thường chúng mang đi thì sẽ là nhỏ hơn hay lớn hơn ạ? Thường là mang cái loại này đi. Same one. It's the standard of same one. So that's some wealthy house. Tôi có cả cái lớn nữa nhưng mà cái sử dụng nó tốn kém. I have a bigger one. However, the smaller is better for the small size. Cái này So đi nó sometimes cơ the động nó bigger tiện. one. That one is better. Đến cái trường học vào lớp học được. Come to the classroom. It's better to come to the classroom with that size. Yeah. Alex? No, that was my question. Okay. Another question? Yeah. What is your favorite puppet to make, and which is the favorite to perform, and why? What is the favorite to make and what is the favorite to perform? Cô Kathy này có hỏi chú là cái con rối nào là chú thích làm nhất, muốn làm nhất, và cái con rối nào là chú thích biểu diễn nhất. Mỗi con có cái vẻ đẹp riêng, thích riêng. Nói chung thế. Nhưng mà cũng phải chọn cái con nào đấy mà con thích. Cũng ở đây ở con những cái trò này hôm nào con trò nào cũng thích riêng. Nói thẳng đấy, con nào trò nào cũng thích. I don't have my favorite because they all are my favorite. Every that is my favorite. And so I said, but can you pick someone is a bit more? I said, no, that's not fair for other puppets. So all the favorite puppets. So everybody would be very proud. I have my favorite. I would love the flute of the kid on the back of the water buffalo. That's my childhood. Thế thì hôm nay quý vị cảm nhận cái buổi đến được